The left side was placed without significant difficulty. Thì ở cái phía bên tay phải ấy, thì mình có thể đặt cái implant này được vào mà không có quá nhiều khó khăn. The magical body is placed at the center of the alveolar bone, in the cancerous bone. Cái body của cái phần magic core này thì được đặt ở ngay chính giữa của cái phần xương khớp còn lại. The problem was the left side. Nhưng mà cái khó khăn nằm ở phía bên cái tay trái này. If I would place the guide pin, I wouldn't have made this kind of mistake. Nếu như mà mình không dùng magic pin thì mình có thể phạm phải cái sai lầm này. But I just drilled after extraction, literally by tooth inclination. Thì nhưng mà ở trong trường hợp này thì tôi khoan cái bộ sửa soạn nó dễ đi theo cái hướng của chân răng. I confirmed the labial perforation during checking those site. Tôi kiểm tra lại thì tôi thấy là nó có cái lủng ở phía mặt ngoài đây. So I grafted into the bone, into those site, like internal pocket technique. The bone particle can be seen on the labial side. Thì khi mà tôi khoan sửa soạn thấy cái lỗ mặt ngoài ấy, thì tôi ghép nó như là một cái thuật túi trong luôn. And re-drilled, adjusting the direction. Điều chỉnh cái hướng lại chút. So diagnosis from the guide pin is important even for immediate placement if possible. Diagnosis through the guide pin is important in the immediate placement if possible. Even though immediate placement cases, if possible, we have to place the guide pin for diagnosis. Thì khi mà mình đặt implant tức thì thì cái chuyện mà mình đặt cái guide pin vào để mà mình chẩn đoán lại, mình xác định lại, nó vẫn là một cái yếu tố rất là quan trọng. Generally, we place the guide pin in the heel side for place implant. Thì thường là mình sẽ đặt cái guide pin đó trong những cái trường hợp mà mọi thứ nó đã làm thương rồi, cái quy trình là như vậy. Sometimes it's hard to place the guide pin in the immediate cases because the root socket and the bleeding, because of the bleeding. Nhưng mà trong những cái trường hợp mà mình nhỏ lên cắm tức thì cái việc mình đặt cái pin nó sẽ hơi khó khăn một chút, bởi vì cái huyệt răng thì nó hơi dốc, với lại là rất là nhiều máu cản trở cái khẩu trường của mình. But if possible, even though the immediate placement, the placing guide pin is the important for diagnosis. Nhưng mà nhổ ra những cái trường hợp nó khó thì nên đặt cái guide pin. Ở đây thầy nó không có đặt cái guide pin, nó có một cái sai sót là nó lủng cái vách ở ngoài đó, rồi sau đó thì tận dụng cái vùng lủng đó và ghép túi trong luôn. 2 years after replacement panoramic view, Hình ảnh pano sau 2 năm. and CT scan, we can see the labial cortical line is made. Và mình có thể thấy là cái phần vách ngoài đó nó có cái hình ảnh của xương lỗ rồi. Yeah, okay. The bone grafted by internal pocket technique. Ở đây mình ghép túi trong. Last is a pouch technique. Cuối cùng là ghép túi. I think that it's not the official procedure for the medical, but sometimes I use this technique. Thì nó không phải là một cái thuật chính thống của cái coi, mà tôi dùng cái thuật này. Because the internal pocket technique is very useful technique, but it takes the time. Thì thường là những cái chuyện mà mình ghép túi nó khá là tốn nhiều thời gian. Because we come to the she-shaped defect, the most of the cases in anterior area. Thì những cái trường hợp mà nó bị lạng xương, nó hình chữ C thế này đó là cái vùng răng cửa. In anterior area, we generally place the 4-point diameter or the narrow implant, so the drilling diameter is less than 3 millimeter. Thì ở trong những cái trường hợp như vậy, cái xương đã hẹp và thường là cái đường kính mà mình lựa chọn ở đâu đó khoảng tầm 3 mm thôi. So we have to graft the bone into the less than 3 millimeter. Vậy thì mọi người nghĩ là mình có cần phải ghép xương như những cái trường khi mà mình đặt cái implant mà 2 mm như vậy không? So it is useful, but it takes time. Thì ghép thì cũng được, nhưng mà nó tốn thời gian. Sometimes I use this kind of technique. Thì đôi khi tôi sẽ dùng cái kỹ thuật này. I usually do the technique in the she-shaped and L-shaped defect. Tôi sẽ dùng cái kỹ thuật này trong những cái trường hợp mà nó bị lạng nhiều. This 6 unit bridge,
This ischial bridge was movable because of the root fracture. Cái cầu răng 6 đơn vị này nó lung lay là tại vì cái răng nó bị cấy. Another hot complaint was left lip appeared twisted and asymmetrical in posture because of a loss of lip support. Và nó khiến cho cái mông của bệnh nhân nó không có cân xứng tại vì nó thiếu nâng đỡ. Also, she was so worried about the surgery because she has consulted about extensive bone grafting, like the broken graft or expanded the tibia. Mà cô cũng đang khá là e ngại với chuyện là phẫu thuật, tại vì đi tham vấn ở bác sĩ khác thì người ta tư vấn ghép rất là nhiều như là ghép khối, Intraoral photo số ảnh trong miệng. and the CT scan on the lateral and central incision. Mình thấy ở trên phim City This immediate case and little bit narrow bone, symmetrical like a log shape. cái răng 1-2 thì đây là cái vị trí mình sẽ đặt tức thì nó cũng hơi lẹn. Cái răng 1-1 thì nó cũng tương đối. She-shaped defect was seen on the 22 side, but it wasn't the side of placement. Và nó đẹp nhất là ở cái vùng 22, nhưng mà cái vùng này thì không có đặt. It was major issue. It's just the punctic side. Cái vùng đây ở cái vị trí 22 mình sẽ là một cái nhịp cầu. The main issue is the 23 side. Cái thách thức lớn nhất là nằm ở vị trí răng 23. Generally, I try to place the canine and first premolar. So, 23 side, I need to place the implant. Thường là mình sẽ cố gắng mình đặt implant ở vị trí răng 23 hoặc 24. The alveolar bone is narrow and little she-shaped with residual root. Mình thấy cái phần xương nền cầu lõi ở vị trí 23 này nó vừa lẹn mà nó vừa có còn sót lại một cái mảng chân răng nữa. And there is the lack of the cancerous bone. Và nó thiếu cái phần xương sốt. If there is no rootless and there are the cancerous bone, I try to be the expansion. Nếu như mà ở đây nó không có mảng chân răng mà nó vẫn còn xương sốt thì có thể tôi sẽ rong xương được. But even though there is no rootless, there is the cancerous bone, just only the cortical bone. It is hard to expand. Nhưng mà nếu như mà không có mảng chân răng thì nhiều khi mình cũng không còn cái phần xương sốt ở giữa đâu, và cái vách xương lõi trong mặt ngoài nó sẽ nằm sát nhau luôn rồi. It's immediate placement site. Đây là cái vị trí mình sẽ đặt tức thì. Magical was placed immediately on the 12. Cái magical mình nhổ mình đặt tức thì vị trí răng 1-2. Magical was placed to be the expansion. As I said, like the expansion bone, really expander, be the expansion. Cái 1-1 có thể mình có thể đóng xương được vì cái hình thái nó cũng tương đối là cân xứng. Just bone graft on the 22 side. Ở phần 22 thì tôi chỉ đơn thuần là ghép xương để tạo nhịp cầu. Magical was placed with labial bone graft on the 23 side. Tôi vẫn có thể đặt được một cái implant magical ở vị trí răng 23 và ghép ở mặt ngoài. Immediate placement on the 24. Tôi nhổ và đặt tức thì ở vị trí răng 24. Intraoral for light placement. Thì ảnh chụp trong miệng sau khi mà tôi đặt implant. Two magical were placed immediately and two were placed minimally invasive. Thì mình đã có thể đặt được 2 cái implant magical tức thì và 2 cái implant đặt theo cái phương pháp xâm lấn tối thiểu. And bone graft was done laterally. Và mình ghép xương và mình ghép từ mặt bên. This method is performed by lateral bone graft about 1 cm away from the desired graft site through just 1 cm incision laterally. Thì cái thuật ghép túi này mình có thể ghép ở cách cái vị trí đường rạch của mình khoảng 1 cm. Yeah, okay. I want to graft it here, so I make the incision 1 cm away from the grafted site. Tôi muốn ghép ở cái vị trí này cho nên là tôi thực hiện cái đường rạch cách vị trí mà tôi muốn ghép đó 1 cm. This incision is made a mucogingival junction. Cái đường rạch đó của mình sẽ mở ở ngay vị trí đường nối núi mạc. Not attachable zone. It's just the mucogingival junction. Không có nằm ở vị trí núi dính. This technique was introduced in 1980s
to reform the alveolar bone shape for removing the undercut while wearing denture. Thì đây là một kỹ thuật mà người ta đã giới thiệu đó cũng năm 1980 rồi, để mà ghép xương trong những trường hợp mà mình muốn cải thiện lại cái thể tích trước khi mà bệnh nhân làm ham giả. This bone grafting method has significant advantage compared to traditional bone grafting in terms of the post-op swelling, bleeding, and wound disease, and so on. Thì nó có cái lợi điểm hơn so với cái kỹ thuật ghép xương truyền thống, là cái hậu phẫu của bệnh nhân nó sẽ dễ chịu hơn, ít sưng, ít chảy máu hơn. If I graft in this case the traditional method, I have to open the window, make the incision from here and to here. Và có thể hình dung là nếu như mà tôi muốn ghép ở cái vị trí này á, tôi sẽ phải thực hiện một cái vạt từ cái răng này cho tới cái răng số hay gần vị trí răng 26. It's about half of maxilla. Thì gần hết nửa cái cung răng rồi. So she was consulted about that. She was worried. So she postponed 1 year, even though her anterior tooth mobile. Thì mới đầu khi mình đặt cái kế hoạch như vậy thì cổ rất là lo lắng và cổ cứ trì hoãn hoài, mặc dù là cái cầu răng phía trước là luôn lan nhiều này. As you see in this photo, the loss of the lip support because of the loss of the alveolar bone, her lip was twisted. Mọi người có thể thấy là khi mà nó tiêu xương nhiều như vậy thì nó gây ra kém nâng độ môi, khiến cho mặt bệnh nhân không có hài hòa. This area is very depressed, and I grafted the bone here. Mà đây là sau khi mình ghép lên mình thấy nó đã dày dặn hơn rồi. She was very satisfied with her processing, the restoration, and also that she liked the symmetrically her lip. Thì sau đó khi mà làm phục hình đó, thì ngoài cái chuyện phục hình nó đẹp thì cổ cũng rất là vui khi mà cái nâng đỡ môi của cổ được cải thiện. Okay, when you get the placement, Sau một tuần sau khi mình cấy ghép, temporary bridge was delivered. thời điểm đó thì tôi làm phục hình tại The part of CT scan of the 12 and 11. ảnh CT sau 5 tháng. And grafting material maintained on the labial surface. Cái vật liệu ghép nó được giữ ổn định ở phía mặt ngoài. And intraoral follow at the final processes. Một số cái ảnh chụp trong miệng sau khi mà gắn phục hình sau cùng ở thời điểm 6 tháng. Follow X-ray Ảnh X-ray, and CT scan. ảnh pano, ảnh CT. Bone has remodeled of the shear-shaped defect on the 22. Thì ở cái vị trí răng 22, cái vị trí mà nó lạng nhiều, có hình chữ C thì mình đã ghép cái xương này vào rồi. And around the magic pinter at the 23. Và mình thấy ở vị trí răng 23 đây, Bone remodeled 24. xương nó cũng đã được tái cấu trúc ở vị trí răng 24. Intraoral photo. Ảnh chụp trong miệng. Yeah. The 4 years follow-up. Mình theo dõi sau 4 năm. CT scan. CT này, 11, 23, and 24. Intraoral follow. About 6 years follow-up. gần 6 năm sau phẫu thuật. CT scan, the 12 immediate placement site. Những vị trí răng 12 là vị trí mình cắm đứt thì đây. It's 11, the BB expansion site. Răng 11 là vị trí mà mình nâng xương. 12, the grafted site. Răng 22 khi mà mình ghép, The bone has been remodeled. xương nó đã được tái cấu trúc. The 23 site. Răng 23, Alveolar bone has remodeled around the pin slab. mình thấy là cái phần xương vỏ nó được tái cấu trúc ở quanh cái đường ren của implant. And 24 site. Răng 24, Over 6-year follow-up, the crested bone is maintained well. 6 năm rưỡi mình thấy là cái đường viền xương nó được duy trì khá là ổn định. So sometimes I use this technique I useful. Thì đôi khi mình thấy cái kỹ thuật này nó cũng khá là hữu dụng. Another recent case, he is missing tooth on the 12 site. Đây là một bệnh nhân nam bị mất cái răng 12. We can see the ridge becoming lateral as moving towards the major site. Thấy là vị trí này nó đang tiêu xương hướng tâm, tiêu cái từ phía ngoài vào trong. If one's shape is just like that, I try to, first I try to be the expansion.
Nếu như mà cái hình dạng xương như thế này á, thì ban đầu tôi sẽ cố gắng tôi nông xương trước. But major side is bone is too shallow to expand. Nhưng mà mình khảo sát ở những cái vùng lân cận thì thấy là xương nó quá mỏng để mà có thể nông được. We can actual view show the labial defect. Mình thấy là ở cái lớp cắt ngang ấy, mình thấy cái huyết hậu nó rõ ràng hơn. And soft tissue was depressed too. Mô mềm nó cũng bị huyết hậu. Occlusal view. Ảnh chụp từ mặt nhai. The guide pin is placed through the minimal incision. Ở đây mình đặt một cái đường đặt bán nguyệt để nối lên phía mặt ngoài rồi đặt cái gai pin vào. But the direction is not good, so BB expansion was done by adjusting the path. Thì nhưng mà mình thấy cái hướng của gai pin nó không có tốt lắm, cho nên là khi mình nông xương mình phải chỉnh lại cái hướng một chút. But I think that the important thing in the hip side to press magical is price the guide pin exact. Tôi thấy cái điểm mấu chốt để mà mình có thể đặt được cái magic coil nó thành công đó là cái pin của mình đó, mình nên cố gắng đặt làm sao cho cái hướng nó thật tốt từ đầu. But as I mentioned, it is very hard things to, especially the lateral region. Nhưng mà mọi người thấy, mọi người cũng biết là cái pin này ở những cái vùng xương thèm hay là xương nó quá dốc quá lẹn thì nó không phải là chuyện đơn giản. The principle that we recommend the lead guide, lead place the guide pin, leveling by this guide pin. But sometimes I just did fractal osteotomy just looking at this guide pin. Mà Adjust the position. nhưng mà cái pin này dẫu cho mình có đặt không có thật sự vị trí nó hoàn hảo nên thì mình cũng thể dùng nó như là một cái tham chiếu. Okay, after placing the magical, bone grafting was done laterally. Thì sau khi mình đặt magic coil thì mình ghép xương ở phía mặt ngoài. So in this case, the first I expanded by BB technique and placed the implant, and then grafted laterally. Tức là đầu tiên là tôi đặt cái gai pin vào, sau đó tôi nông xương, nông rồi tôi đặt implant rồi tôi mới ghép túi ở mặt ngoài. Actual view. Ảnh từ viscosity theo nó cắt ngang. Intraoral for right placement, bone graft was laterally. Rồi thấy cái đường rạch của mình nó nằm ở phía một bên, cắt cái vùng của mình cũng ghép 1 cm. The incision is made to the mucogingival junction, about the 1 cm length and away from the 1 cm away from the desired site. Mình sẽ đặt cái đường rạch đó ở cái nối niêm mạc. Soft tissue healing Làm thương nướu ra. and 6 weeks after placement. Sau 6 tuần. 2 months after placement, final restoration was legal. Sau 2 tháng thì mình làm phần sau cùng. CT scan, I'm sure the labial cortical bone will become more distinct as time passes. Thì tôi tin là sau thời gian thì cái vách xương vỏ phía mặt ngoài nó sẽ càng lúc nó càng rõ ràng hơn so với trường tái cấu trúc. Actual view. Ảnh lát cắt ngang. So I introduced to resolve the narrow ridge when you encounter in clinic. Thì vậy là tôi đã giới thiệu một số những cái trường hợp lâm sàng phổ biến khi mà mình đặt implant ở vị trí mà xương hẹp. In summary, the magic core itself is advantage in lateral ridge because of the narrow core diameter and various couple lengths. Tóm tắt lại thì cái implant magic core là cái implant khá là thích hợp để mà đặt cho những cái trường hợp mà xương hẹp, bởi vì cái đường kính lõi nó nhỏ và nó có phần cuff đó với chiều cao khác nhau. In situation which can be resolved by magic core itself, we have to consider alternative methods, but all these methods can be performed by the minimally invasive approach. Thì trong một số những cái trường hợp mình sẽ không thể đơn thuần dùng cái thiết kế của implant để mà bù trừ được, thì mình sẽ phải cân nhắc mình thực hiện một số những cái kỹ thuật khác phụ trợ, nhưng mà những cái kỹ thuật đó cũng được thực hiện theo cái phương pháp xâm lấn tối thiểu. When the underlying bone is symmetrical and load shaped, BB expansion is considered. Nếu như mà cái hình thái xương nó thuận lợi, nó có cái phần xương xốp ở giữa và hai bên nó khá là cân xứng, thì mình có thể cân nhắc nông xương. And there is a severe cresta bonus resorption, like the sharp ridge external pocket technique is useful. Và ngoài ra mình có thể ghép cái kỹ thuật túi ngoài trong những cái trường hợp tiêu xương nó quá mỏng.
And internal pocket and pouch technique can be used for C-shape or L-shape defect. Những cái trường hợp mà màu xương nó quá nặng chữ C thì mình có thể cân nhắc ghép cái phần túi trong hoặc là tiếp cận từ mặt bên theo cái bạc túi. Like this, we can overcome most of narrow ridge we can face in clinic by minimally invasive approach using magic cord. Vậy là mình đã có thể dùng magic cord và cộng với là một số những cái thuật bổ trợ để mình giải quyết cho tất cả những cái trường hợp lâm sàng khi mà cái màu xương nó hỏng rồi. Personally, I resolved about 99% of my case by the minimally invasive approach using this technique. Thì khoảng hơn 90% cái trường hợp lâm sàng mà tôi gặp hàng ngày tôi có thể giải quyết bằng cái cách này. Also, I want to say that is that the practice that we are performing is not the formula as a math. Thì mình biết là y học của mình nó không phải là một cái khoa học chính xác như là toán. We know the many methods to resolve in the challenging cases. It is one of our competitiveness. Có rất là nhiều những cái cách tiếp cận khác nhau trong cùng một cái vấn đề, thì đó cũng là một phần của cái sự cạnh tranh đó. Yeah, until I explained the narrow ridge with magic cord. So if there is any question, why don't you let's get about take a little break. Thì vậy là mình đã xong cái nội dung đầu tiên của ngày hôm nay. Thì mọi người có câu hỏi nào không ạ? There are some questions. Yeah. So we will do the Q&A session first. Yeah, until now, yeah. We will do the Q&A now. Yeah. After Q&A, take a rest. Okay. I have the question. Anh truyền kiến thức cho các bác thì mình mới hiểu. I have a question in external pocket technique. When we separate the gingiva and the bone, do we prepare the bone surface to put the bone at the bone? Yeah, okay. Yeah, The procedure is that like the semilunar incision and exposure the vocal deficiency surface, and then graft the bone. After grafting the bone and drill it and placement. The procedure is the grafting is the first. Crafting. Grafting. Bone grafting is first and then drill. Drill. We have to drill. Drill. Osteotomy for implant. Cái nãy câu hỏi của chị không có đặt qua mic nên mình cũng không có rõ, chị có thể hỏi lại không ạ? Dạ không, chị nói Có luôn. sửa soạn cái bề mặt của xương khi mà mình bóc tách cái lỗ đá để rồi mình Thầy nói không, mình chỉ có sửa soạn cái ý này là sửa soạn cái lỗ đặt implant đó. Là sau khi mình tách rồi, mình ghép rồi, khoan sửa soạn lỗ đặt implant thôi, mình không có bấm đường chảy máu đâu. Mình đâu có là bạn đâu mà bấm đường chảy máu được. So I see that some case you use a bone graft and then it resorb over time. What kind of material you are using? Yeah, okay. About the 99% of the I use is the magic bone in IUS is allograft bone. So generally I grafted. The grafting is very rare with using magic cord, but sometimes I grafted generally immediate placement and the sinus grafting. So the graft material is generally the allo bone around the implant, and sometimes like the pouch technique, we need to support the alveolar bone and the soft tissue housing. The allo bone is easily to resolve it, so at times that I use the alloplastic material and allo bone. I mixed with allo bone and alloplastic material, like the HA and beta TCP mixed with allo bone. In case. Có hỏi thầy là thấy có mấy ca thì ghép xong rồi xương nó bị tiêu cái thời gian, thì không biết thầy dùng cái xương gì. Thì thầy đó thầy dùng, thật ra là những cái trường hợp mà phải ghép xương nhưng mà dùng magic cord thì nó cũng rất là ít, mà
khi mà thì phải dùng thì sẽ dùng cái magic ball. Thì bản chất của nó là xương đồng loại, và thầy sẽ thường sẽ sử dụng những cái trường hợp những cái vật liệu ghép ở trên những trường hợp tức thì hoặc nâng xoang. Trong những cái trường hợp mà mình cần phải tạo lại cái nhịp cầu như là cái ca vừa nãy mình ghép túi thì thầy sẽ trộn với một số những cái vật liệu tổng hợp nữa. Okay, before I used the magical, I have used the very kind of bone and there is membrane, but I haven't used the membrane ever. But grafting material is just 99%, about 99% is the magical allografting. Thì hầu như là 99% những cái trường hợp mà tôi phải ghép vốn là hiếm là tôi đã dùng cái magic bone, cái xương đồng loại. In some country, I heard that some countries restricted using the allobone because of their religion. Thì tôi có biết là ở một số nước thì người ta không có cho phép sử dụng xương đồng loại. I understand about this bone technique. Can you describe more about the detail about bone technique and how about the difference about external pocket technique and bone technique? How easier, how blackness, and how weight you put the bone inside the bone technique. In the last slide, I see American bone technique. The bone have wrap into the membrane and put inside the flap. How about the different? Yeah, okay, yeah. I think it's very important. Good question. Câu hỏi hay quá à. I think I said previously that generally that I and we have used we have grafted bone. It was the GPR. Thì tôi tin là chắc là Generally, that we offer the flap and grafted here and use membrane for the space. The reason thì thường với cái phần CPR thì mình sẽ lật cái vạt ra, mình đặt cái vật liệu ghép và mình phủ lên một cái màng. I explained during the lecture that it is important to maintain and blood supply for remodeling the bone. Nhưng mà cái phần đầu của bài trình hôm nay tôi đã nói về, tôi có nhắc về cái tầm quan trọng của chuyện là duy trì mạch máu nuôi khi mà mình ghép. So angiogenesis is very important, but generally we offer the flap and perforate the bone. Thì để đảm bảo cái chuyện máu nuôi đó thì trong những kỹ thuật CPR thông thường thì mình lật cái vạt, sau khi mình lật cái vạt thì mình sẽ bấm một số những điểm chảy máu vào phần xương. Because this grafted material have to be supplied from the endosteum. Thì mình mong muốn là cái phần xương ghép đó của mình đó, nó sẽ được nuôi dưỡng từ cái màng nội xương, From the inside of bone. từ phía bên trong xương đây. And this grafted material is supplied by the three types. The first is endosteum bone, and the second is the periosteum for the blood supply, and mesenchymal stem cell in here. Và cái phần xương ghép đó của mình nó sẽ được nuôi dưỡng bởi ba cái nguồn. Một đó là từ những cái điểm chảy máu đó nuôi từ trong xương, thứ hai là từ cái màng xương, và thứ ba là những cái tế bào trung mô ở đây. Until now, we only focus on the blood supply from the endosteum, so we offer the flap widely, so we cut the supply from the periosteum. Thường là mình sẽ tập trung vào cái nguồn nuôi dưỡng ở phía trong xương, nên là cái nguồn nuôi dưỡng từ phía ngoài màng xương đó mình sẽ ít cái để ý, do là mình lật một cái vạt rộng ra rồi mình giảm cân này kia. Of course, the supply from the endosteum is important, but it's part from the minimal invasive approach. So we produce the minimal invasive approach. Through the minimal invasive approach, we produce the supply from the periosteum, intact periosteum.
theo cái cách tiếp cận tôi cũng thấy là cái chuyện mà nuôi dưỡng phía trong xương thì nó cũng quan trọng, nhưng mà với cách tiếp cận của mình thì mình sẽ không có bấm những cái việc chảy máu được, mà mình sẽ tăng cường cái chuyện nuôi dưỡng từ cái màng xương hơn. Also, this shape of the alveolar bone is the grafting here is type of the innate bone grafting. It's not a innate bone grafting extended alveolar bone housing. It's just the inside of the alveolar bone. Thì mình thấy là mình ghép theo cái kỹ thuật này thì lúc nào cái phần ghép của mình nó cũng nằm trong cái vỏ bao xương cả, nó không có ghép giống như là những cái thuật mà mình ghép khô hay là ghép online thì nó dễ nằm ngoài cái vỏ bao. So we assume that it is important to maintain the supply from the periosteum through the minimally invasive approach. Thì để mà có thể có một cách tiếp cận nó tối thiểu hơn thì tôi sẽ gia tăng cái sự nuôi dưỡng từ cái màng xương để bù cho cái việc mình sẽ không nuôi dưỡng từ phía trong. But in you have to present with us about technique. Yes. Okay. But when we bond rock, Yeah. we create the tunnel. Tunnel, okay. Yes, you must need to say that. But I worry one thing. When we bond rock with the bond, but how can run away with the pressure from outside? President. Yeah, press. It means that the bone graft is not stable. Rib support? Yes. Yeah, okay. Because of the rib support and the retention, we have to graft the oversize. If you want the 100% of the grafted, if you want 100%, we need to graft the over 120% of the grafting. We have to consider the compensate for the resorption by the retention. So generally, when I grafted the anterior area, I generate the overgraft. And sometimes I use the alloplastic material for the slower resorption. But if you overgraft, how would you actually manage the flap? Sometimes it's too tense, right? Yeah, okay. If you're not raising the flap, if you're not releasing the flap, overgrafting usually leads to tension. Yeah, okay. Generally, when you open the flap, we have to consider the flap management. The most important thing, most difficult thing is the flap orthodesis. But I don't open the flap. I just use the 1 cm away from the mucogingival junction, so the graft can overgraft it because we didn't open the crestal region. So this kind of graft is very useful because we don't worry about we don't need to worry about orthodesis and other complication. Dạ, bác Thi có câu hỏi là nếu mà mình ghép túi như vậy, xương nó bị đụng đậy bởi khung hình người kia thì nó chạy đi chỗ khác thì sao? Vì muốn ghép xương thì nó phải ổn định mà. Thì thưa thầy nói là thường thầy sẽ ghép quá lên một chút, ghép để mà bù lại, ghép dư ra. Sau đó ghép dư, đặt câu hỏi đó là ghép dư thì thường cái vạt nó sẽ bị căng, mà bây giờ mình còn không có lập vạt, không có giảm căng thì sao? Thì thầy cũng chỉ trả lời là đặt cái đường nối đến màng rồi đẩy vào vậy thôi ạ. Okay, for example of the external pocket technique, the alveolar bone shape here is like the collapsed soft tissue, let's imagine the soft tissue is collapsed too. But we graft the external pocket technique and alveolar bone shape changed like this. Thì khi mình dùng cái thùng túi màu kéo theo cái đường màu đỏ thì cái đường viền vú nó sẽ thay đổi theo cái hướng kia. Generally, we think that there will be the lack of the soft tissue because the volume is increased. Thì nhiều khi mình nghĩ là mình ghép xương mình tăng cái thể tích xương lên, mà cái nướu nó sẽ bị thiếu vì nướu nó không có tăng sinh. If we open the flap, it is natural, but we don't open the flap, just the semilunar crestal incision less than 1 centimeter. Thì cái việc mà nướu nó bị mỏng đi mà nó không có tăng sinh thì nó sẽ mình hay gặp khi mà mình phải lật cái vạt ra, nhưng mà đây mình đang không có lật vạt.
the period and the soft tissue continuity is maintained. Cái sự toàn vẹn của cái niêm mạc và cái màng xương phía dưới nó được giữ nguyên. So the periosteum, the connective tissue around here, looks like the increase, but it's just the same length. It's just changed by shape, convex to like concave shape to convex shape. It's enlarged the length of the periosteum. Nhưng mà khi mà mình giữ được cái sự toàn vẹn đó thì trong là cái thể tích cái nướu ở ngoài nó dày thêm, nhưng mà thật ra là thể tích nướu thì nó không có dày thêm, nó chỉ là thay đổi cái hình dạng thì nó lỏng nó thành lồi thôi. Cái phần monocat ở phía bên dưới nó vẫn còn nguyên vẹn. So it is important to maintain the continuity of the periosteum and the soft tissue. Nên quan trọng phải giữ được cái sự toàn vẹn của môn bề. Dạ, thầy cho hỏi là ví dụ như khi mình sử dụng external technique thì nó có một vấn đề khi mình ghép xương là khi mà cái xương ghép thỉnh thoảng nó nằm ở dưới màng xương mà thỉnh thoảng nó cũng nằm trong cái mô kết, làm sao sinh sống được. Tại vì nãy có một số trường hợp là thầy có ghép cái kết thúc phía ngoài nhưng mà có một số xương nó nằm trong mô kết, không phải là nằm dưới màng xương. So the question is that in the external pocket technique, he knows that sometimes when we do the grafting, well, the grafting can stay in the place we want, but for sometimes it just spread out into the connective tissue. In some case that you did in the morning. So how can we manage that? The spreading of the grafting material into the connective tissue underneath. Spreading. Yeah, of the bone graft material. Generally, many clinicians worried about when we drill it after grafting. The first is grafting and then drilling, and the bone grafting material is spreading. Okay, but it's not open the flap. It's just make the little the pocket. It's just a little pocket. So the graft material is maintain the surrounding soft tissue. So we don't worry about the scalable graft material. So you mean the material that is spread outside the site that we want will just resorb itself and cause no complication? Yeah, okay. It doesn't any complication because if the graft material went out from the soft tissue, it just resorted naturally and scattered naturally. Dạ, nó đi thôi. Chắc là nói vậy. The medical dentist worry about if the grafting material is scattered because the grafting is first and then the drilling. During the drilling, the graft material is scattered. But when you open the flap, we have to worry about that the situation. But we don't open the flap. We just make a little pocket and then graft it into the little pocket and then graft it. So the graft material isn't scattered blood. Dạ, thì nói chung là vậy đó. Đã rơi rất mai người ta tự tiêu đúng không? Thầy cũng nãy em cũng thấy cái chuyện đó, em hỏi thầy cái vật liệu gì đó, thầy kêu nó là xương động loại thôi, mình sẽ tiêu hết thôi. Rồi hỏi cho mình. Hỏi cho thầy là còn cái thắc mắc đó là thầy khi mà thầy sử dụng bác cái vật kẹp này á, thì cái vấn đề mà kiểm soát lực đè nén lên vật liệu kẹp của nó mềm với môi màng lực với lại kiểm soát cái độ di động của vật liệu kẹp. Cách kiểm soát lực đè nén khi mà lực mô men đè nén khi mà sử dụng cái vật liệu kẹp. Đó là cái túi nó nhiều vô thì nó phải đè với mô men, kiểm soát lực đè nén mô men và kiểm soát độ di động của vật liệu kẹp xương kẹp vào. His question regarding
how can we manage to get pressure from the lips or the soft tissue into the graft material, or how can we stabilize the material? Yeah, okay. The official recommendation is to maintain the vacuum tray for relief and the protection and potential surface. But in my personal opinion, we don't need to that additional. Okay, the additional the vacuum tray is good, but in my personal opinion, but we don't open the flap, so the patio strip and the neighboring soft tissue is to maintain it. So I think it doesn't matter. Thì một cái khuyến cáo chính thức của hãng là mình sẽ dùng cái vacuum tray, cái chốt chốt chân không để che phủ. Nhưng mà quan điểm cá nhân của thầy là mình không cần cái máy đó. Because that we imagine that the fact that here is the lid, we just graft here, innate graft, depression the area. We don't need the innate graft. If the graft material is the innate of the neighboring tooth, neighboring soft tissue, it is the compressed and resorted easily. But we generally graft it into the innate, neighboring around the neighboring soft tissue. Thầy nói là bây giờ cái môi nào ở phía bên trên đó mình không có ghép lố nó khỏi cái vỏ bao xương, chỉ nào mà ghép vào trong cái vỏ bao xương đó thôi. Okay, the recommendation is the vacuum tray. Tuy nhiên cái tính nhất thì vẫn là dùng cái máy hút chân không. Well, personally, I don't use the vacuum tray for relief. But it will be better to use vacuum tray. Thôi cái gì anh truyền đạt lại nha. Ví dụ như anh hỏi giúp thầy là theo kinh nghiệm của thầy, thì ví dụ như mình thấy cái thiết kế in lên bên mình là cái bức ren nó rất là thưa và nó không có điểm chấm xoay, nó không có chấm xoay, thì ví dụ những trường hợp mà xương D3, D4 thì sau một thời gian ăn nhai thì tác động lực ăn nhai thì nó có xoay lên không? You see that in the design of the magic cord, there is no anti-rotation Yeah. design. So is it complication? What is your opinion about that? Yeah, okay, then. As you know, the magic cord has an anti-rotation structure, like a cutting edge. If magic cord has the cutting edge, the opposite force cannot spread the whole body. It's just the cutting from here. And another problem is that magic pin thread is a very thin, like a pin. So in price mode, the apex of magic pin thread is cutting the bone, and the next thread is part of the rod. And if there is the cutting edge, the thread cut the bone many directions. Okay, magic cord is priced the pricing into the bone. This is the apex of the thread cutting the bone, and next thread on the way. If there is the cutting edge, it cut the many ways into the bone. It cut the main bone, so that caused the cutting the many bone. A lot of cutting the many bone, so it could cause the bone resorption. So that is the reason for why the magic cord do not have the anti-rotation design. Yeah. But the rotation movement can always happen in D3 or D4. So how can we counter that? The important thing is that the magic pin thread is the deep depth
it does like a pin thread, but it can get initial stability in any cases. Like the cupel, generally you can get initial stability in the full bone quality like a cupel because the thread depth is less than 0.35 millimeter. But in magic core, we can choose for example, the posterior area, you can choose the 5.5 diameter magic core. The thread depth is the 1.1 millimeter. The both sides, 2.2 millimeter. So we can get initial stability easy. Dạ em có hỏi tới rồi nhưng mà thầy cũng không trả lời vào cái bản chất của câu hỏi. Đó là thầy chỉ có giải thích là tại sao cái matrico nó không có cái thiết kế chống xoay mà thôi, thì kêu là nó nếu như mà làm cái cutting edge như vậy thì lúc mà cắt xương thì cắt theo nhiều hướng thì nó sẽ không có thực sự đúng cái concept của hãng nữa. Nhưng mà vậy thì đó thì em hỏi tới là nếu mà xương đeo muốn xoay thì sao? Thì không trả lời. If there is the anti-rotation structure means that easy replacement in the hard bone because the cut in the bone it doesn't have nothing to do with the soft bone. Đó là cái cutting edge đó thì nó sẽ hữu dụng trong trường hợp xương cứng, xương mềm thì không có tác dụng. And important thing, the magical is not the cutting edge, is the stress distribution. The whole body, so the whole body. Một cái lý do mà không có cái thiết kế chống xoay đó là để cho phục vụ cho cái chuyện phân bố truyền lực cho nó xuyên suốt tới cái con chó. Why don't you take a rest a little bit next session? And we'll come back at 11:55. Dạ, chắc mình nghỉ 15 phút mà mình sẽ quay lại lúc